Xin chào các bác sĩ và các bạn sinh viên đến với buổi hội thảo trực tuyến phương pháp nến trong điều trị nhiễm trùng mô mềm. Buổi hội thảo được tổ chức bởi Medisetter Vietnam, một công ty chuyên cung cấp công cụ kỹ thuật số cho cộng đồng y khoa tại Việt Nam với mục tiêu kết nối các bác sĩ Việt với các chuyên gia y tế quốc tế. Buổi hội thảo có sự góp mặt của diễn giả, thạc sĩ bác sĩ Malay Patel, chuyên gia phẫu thuật mạch máu, nội mạch và tĩnh mạch tại Ấn Độ sẽ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về phương pháp này. Để nhận được chứng nhận tham gia hội thảo từ Medisetter và diễn giả, các bác sĩ và các bạn sinh viên vui lòng đổi tên tài khoản Zoom theo cú pháp, họ và tên, 3 số đuôi điện thoại, ví dụ Nguyễn Nhật Minh _012. Xuyên suốt buổi hội thảo, nếu các bạn có thắc mắc thì có thể gửi câu hỏi bằng tiếng Anh hoặc tiếng Việt cho chúng tôi vào mục chat. Và bây giờ mời mọi người đến với buổi hội thảo của bác sĩ Patel. Doctor, you may start your talk. Thank you. Thank you for, though I didn't understand the introduction, but I'm thankful to you for introducing me. And my talk today will be, can we use compression in soft tissue infection cases? Key considerations. Bác sĩ cảm ơn lời giới thiệu về bản thân và cảm ơn mọi người đã đến tham gia buổi hội thảo hôm nay. Và hôm nay chủ đề mà bác sĩ sẽ thuyết trình về là liệu ta có thể sử dụng biện pháp nén ép trong viêm nhiễm mô mềm không? And good evening from me to everybody from Vietnam and all over the place. I'm Malay Patel, the first co-presenter, a vascular and endovascular surgeon, as well as phlebologist. I'm also in the executive committee of the International Union of Phlebology. My co-authors are Thomas Urbanek, who's a vascular surgeon in Poland, Roy Varghese, who's a vascular surgeon in the southern Indian state of Kerala, and Manjusha Rajarshi, who's our analyst. Và bác sĩ cũng gửi lời chào đến mọi người tham gia buổi hội thảo. Về lời giới thiệu, bác sĩ là bác sĩ Malay Patel, là phẫu thuật viên mạch, phẫu thuật viên nội mạch và cũng là một nhà huyết học ở Ấn Độ. Đồng thời, các chữ có màu ở trên hình là những đồng tác giả của bài thuyết trình hôm nay, bao gồm những đồng nghiệp của bác sĩ tại Ba Lan và tại Ấn Độ. I have no conflict of interest and nothing to declare. Và về bài thuyết trình thì bác sĩ không có xung đột về lợi ích nào cần làm rõ. So let's start with our subject. Compression is obviously the first approach to treat chronic venous insufficiency. Compression therapy is the mainstay of treatment of venous leg ulcers. Though we all know that, there have always been some questions. Và bắt đầu thì ta biết là nén ép là cách tiếp cận đầu tiên để chữa bệnh suy tĩnh mạch mãn tính. Vì liệu pháp nén ép là cách điều trị chính cho loét tĩnh mạch chi dưới. Tuy ta biết điều này, còn có nhiều câu hỏi bỏ ngỏ cần giải đáp. The goals of compression therapy are ulcer healing, reduction of pain and edema, and avoiding a recurrence. Và mục tiêu của biện pháp này là chữa lành được vết loét, giảm đau và phù nề và tránh tái phát bệnh. So what are the benefits of compression therapy? Obviously, we have understood that compression therapy is to be used as a first-line treatment, but then what are the benefits, especially in situations where there are infections and when the climate does not allow people to be comfortable. Và các lợi ích của biện pháp này là gì? Và ta cần biết điều này đặc biệt là trong trường hợp mà bệnh nhân có viêm nhiễm và đặc biệt là ở trong những điều kiện khí hậu mà nén ép sẽ gây ra bất lợi cho bệnh nhân. Compression therapy decreases inflammatory cytokines
accelerates capillary flow and lowers capillary fluid leakage, thereby alleviating lymphedema. And this is the first thing that we must always try and do. Và lợi ích đầu tiên của biện pháp này là giảm các cytokine gây viêm, thúc đẩy dòng chảy và giảm sự rò rỉ từ máu mạch, và vì thế giảm phù nề chi. Đây là điều mà ta luôn hướng đến trong chữa trị. It softens lipodermatosclerosis, improves lymphatic flow and function, and enhances fibrinolysis. This is our aim in cases of lipodermatosclerosis. Đồng thời nó cũng làm mềm các cục xơ cứng chất béo dưới da, làm cải thiện dòng chảy và chức năng ở trong mạch bạch huyết và làm tăng fibrin. Đây là mục tiêu của ta khi có những ca bị xơ cứng chất béo dưới da. And there is no doubt actually that compression therapy has demonstrated improved and positive clinical outcomes. Và không có nghi ngờ gì về lợi ích của biện pháp này, bởi vì nó đã chứng minh những kết quả lâm sàng cải thiện và tích cực. Now comes the real point. Challenges of compression therapy. Và bây giờ ta bàn đến những thử thách đối với biện pháp này. The goal for both the patient and healthcare personnel is the earliest possible healing of the leg ulcer. Và thử thách đầu tiên, mục tiêu của bệnh nhân lẫn nhân viên y tế là có thể chữa lành được vết loét chân nhanh nhất có thể. And this is best achieved by correct compression therapy, which is a safe way to ulcer healing. Và cách tốt nhất để làm được điều này là sử dụng giải pháp nén ép, và vì nó là cách an toàn để có thể làm lành được vết loét. And because this is in reference to current, this is in reference to the infection, use of compression in infection, current guidelines suggest no local or systemic antibiotic treatment for bacterial colonizations in cases where no systemic infection is evident. This is very important. Và đối với các viêm nhiễm thì các phác đồ điều trị hiện nay không khuyến nghị sử dụng kháng sinh toàn thân hay kháng sinh cục bộ nào nhắm đến vi khuẩn xâm nhiễm ở trường hợp mà bệnh nhân không có dấu hiệu bị nhiễm trùng toàn thân. So it is important to understand that please refrain from using local or systemic antibiotics unless or until there is a systemic infection. Và cần thiết để ta hiểu rằng không nên sử dụng kháng sinh toàn thân hay cục bộ cho đến khi bệnh nhân có dấu hiệu nhiễm trùng toàn thân. Now, what are the complications in untreated chronic venous insufficiency? Và các biến chứng của không được điều trị bệnh này là thế nào? There is a heightened sensitivity of the overlying skin being if scratched or injured. So there is even a chance of even the slightest injury or scratching inadvertently, then there is going to be a problem. Đầu tiên là phần da của bệnh nhân ở chỗ loét có thể trở nên mẫn cảm khi gãi ngứa hoặc tổn thương và làm vấn đề tệ hơn. Increased pressure, and this is an increased back pressure and swelling leading to burst capillaries. Cũng có thể xảy ra việc tăng áp lực bên trong và xương tấy dẫn đến mao mạch bị vỡ. This leads to local tissue inflammation and internal tissue damage. Và việc này thì dẫn đến viêm mô cục bộ và phần mô trong bị tổn thương. And this, as we all know, sets up a vicious cycle. Và việc này thì dẫn tới một vòng lặp
khá là nguy hiểm. Formation of ulcers, open sores that are difficult to heal and then can become infected. Vì nó hình thành các vết lở lấy khó lành và có thể bị nhiễm trùng. And it is easy to assume or even understand that if infection is not controlled, it can lead to cellulitis. Và có thể dễ hiểu là nếu nhiễm trùng không được kiểm soát thì sẽ dẫn đến viêm mô tế bào. Although current evidence strongly supports the use of compression treatment in patients with local bacterial wound colonizations, there could be certain exceptions, and I will come to that. Tuy là bằng chứng hiện nay có ủng hộ việc sử dụng điều trị nén ép ở bệnh nhân có vi khuẩn xâm nhiễm tại vết thương, nhưng cũng có những ngoại lệ đối với điều này. Venous ulcers and infections. This is what we want to talk today. Và đầu tiên là lét về nhiễm trùng tĩnh mạch là điều mà ta muốn bàn đến hôm nay. We must understand that bacterial colonization of the skin and chronic venous leg ulcers is a common occurrence. Và ta cần hiểu là khá thường gặp vi khuẩn xâm lấn da và vết loét tĩnh mạch chân mãn tính, nhưng mà lại không có dấu hiệu nhiễm trùng toàn thân lâm sàng. The bacterial infection is local, so there are absence of clinical signs of systemic infections, and this is common. Và do xâm nhiễm của vi khuẩn là cục bộ, nên không có dấu hiệu nhiễm trùng toàn thân. Use of topical antiseptics, dedicated dressings, as well as necrotic tissue debridement is the standard practice. And this should be done at the time when you are doing the wound dressing. Và việc điều trị tiêu chuẩn bao gồm sử dụng thuốc sát khuẩn trên da, bông băng chuyên dụng và làm sạch mô chết. Và cần làm điều này khi mà ta đang làm sạch vết thương. Please be careful not to use very strong topical antiseptics. Nhưng cần cẩn thận, không nên dùng các chất kháng khuẩn quá mạnh. An application of compression together with local wound treatment facilitates and accelerates wound healing. Và việc áp dụng nén ép cùng xử lý vết thương cục bộ sẽ hỗ trợ quá trình làm lành. However, sometimes it may worsen local infection despite the use of appropriate local therapy, and this has to be explained to the patient. Nhưng tuy nhiên thì nó cũng có thể làm nhiễm trùng tệ hơn, cho dù ta có sử dụng đúng trị liệu vết thương cục bộ đi nữa, và đây là điều ta cần giải thích cho bệnh nhân. The treating doctor should also be always aware that local infection should be watched carefully and not allowed to worsen. Và bác sĩ chữa trị cần lưu ý rằng cần quan sát cẩn thận những vết thương ở cục bộ để nó không thể trở nên tệ hơn. Now, presence of bacterial and fungal infections, and this is what is usually the issue. Và có khi có nhiễm trùng do vi khuẩn và nấm, và thông thường đây là vấn đề. In venous ulcers and lymphedema, concomitant bacterial and fungal colonizations or infection may be present, but it is best to assume that it is always present. Ở loét tĩnh mạch và phù bạch huyết thì ta có thể gặp thấy vi khuẩn thường trú hay là nấm mà đã xâm nhập và gây nhiễm trùng tại vết thương. Nhưng cho dù là có thể gặp, nhưng ta nên luôn luôn cho rằng là nó có ở đó. The occlusive effect of compression devices in the toe area may add to the risk of infection, which may be mitigated by toe-free compression. Và
Tác động bít kính của dụng cụ nén ép ở vùng ngón cái chân có thể làm tăng nguy cơ nhiễm trùng, và điều này ta có thể tránh được bằng cách sử dụng phương pháp nén ép để ngón cái không nén ép. Folliculitis of the skin associated with intermittent pneumatic compression has also been reported. Và phương pháp nén cách quản thì đã có trường hợp viêm nang lông da liên quan đến phương pháp này. And here we must understand that there is a basic principle of physics involved, that whenever there is compression used, then you will get some heat. Và có một nguyên lý vật lý cơ bản là khi mà ta nén ép cái gì đó thì luôn luôn sẽ có nhiệt đọng lại. Special attention, and I bring you to some points of special attention. Và đối với các lưu ý đặc biệt thì bác sĩ muốn nói về 2 điều. There are certain patients with or those developing forefoot or toe edema. Và ở bệnh nhân có hoặc đang phát triển phù nề bàn chân trước hoặc ngón cái chân đặc biệt. And here it is very important that 2 forms of foot compression in the same patient may be advised. Và 2 loại nén ép chân trên cùng một bệnh nhân như sau được khuyến nghị sử dụng. We have found good advantage of using leg and foot compression garments or wraps, so we use 2 separate components. Và việc sử dụng băng quấn nén ép cẳng và bàn chân riêng biệt đã chứng minh cho thấy là có hiệu quả. Or you can also use forefoot and toe bandaging or forefoot and toe compression pieces, which come as separate units, and there are units like this available in the market which can allow you to do that. Hoặc ta có thể sử dụng băng dán hoặc là miếng nén ép bàn chân trước và ngón cái riêng biệt có bán trên thị trường. Now comes the important aspect of the use of topical antiseptics. Và bây giờ bác sĩ sẽ nói về vấn đề quan trọng của việc sử dụng thuốc sát khuẩn trên da. Treatment with topical antiseptics or topical antimicrobiological agents below the compression device helps to reduce local colonization of the bacteria, and you may not have to use it for a long time. Và điều trị bằng thuốc sát khuẩn cho các tác nhân kháng vi sinh dưới dụng cụ nén ép sẽ giúp cho giảm vi khuẩn xâm nhiễm tại nơi cục bộ. Và điều quan trọng là ta sẽ không phải sử dụng thuốc sát khuẩn này quá lâu. The commonest antiseptic or topical antimicrobiological agent that we use is one which has silver ions. Và loại thuốc sát khuẩn trên da mà bác sĩ sẽ bàn tới là sau. Patients presenting with systemic symptoms of infections such as fever, chills, erysipelas, or cellulitis must be considered, and systemic treatment is necessary. Microbiology and culture sensitivity could aid selection of the right antimicrobial agent, though we do not rely on them. Và đối với các bệnh nhân biểu hiện triệu chứng nhiễm trùng toàn thân, sốt, ớn lạnh, viêm quần hay là viêm mô tế bào thì cần được cân nhắc cho trị liệu toàn thân cần thiết. Và đồng thời thì độ nhạy của mẫu xét nghiệm nuôi cấy vi sinh có thể hỗ trợ ta trong việc lựa chọn đúng tác nhân kháng vi sinh và thuốc sát khuẩn. Tuy nhiên ta không phụ thuộc vào các mẫu xét nghiệm nuôi cấy này. So the basic point that I'm trying to make here is that start using compression even before you get the bacterial culture and sensitivity reports. Và điều bác sĩ muốn nhấn mạnh là ta cần nén ép ngay cả khi trước nhận được kết quả của mẫu xét nghiệm nuôi cấy.
Now, let's talk a little bit about the compression fabric and application techniques. Và bây giờ ta sẽ nói một ít về các kỹ thuật sử dụng băng dán và cũng như việc sử dụng vải nén ép như thế nào. The fabric of the compression bandage and application techniques are important considerations. Vì chất liệu vải của băng và kỹ thuật quấn hoặc dán là hai yếu tố quan trọng ta cần cân nhắc. They both singularly or together can contribute to the infection. Dù đơn phương hay là kết hợp thì hai yếu tố này đều góp phần vào việc viêm nhiễm. Appropriate choice of dressing and concomitant use of compression is crucial, and this is an important aspect that one must start learning by knowledge and experience. Và lựa chọn băng gạc phù hợp và sử dụng song song băng gạc đó với phương pháp nén ép là cần thiết, là một điều quan trọng mà ta cần học. Some of the material used themselves could produce a local. Và ngay cả một số chất liệu vải ta sử dụng có thể làm cho bệnh nhân bị dị ứng ở cục bộ. In case of suspicion of the compression application or material contributing to the infection, for example, lateral pressure on toes with interdigital maceration, then a modification of the compression is necessary. Trong trường hợp ta nghi ngờ là kỹ thuật nén ép hoặc là chất liệu nén ép có vai trò trong việc gây ra nhiễm trùng, chẳng hạn như là ngón chân cái bị chịu áp lực từ bên cùng tình trạng bợt da do kẽ chân bị ẩm ướt, thì ta cần điều chỉnh lại phương pháp nén ép. And I think India and Vietnam share a lot of common points. We have to use syntheticals, and we have found cotton-rich materials to be more beneficial. Và có một điểm chung ở Ấn Độ và Việt Nam là ta sử dụng chất liệu tổng hợp khá là nhiều. Và bằng chứng đã cho thấy là sử dụng các chất liệu vải nén ép từ cô tông thì có thoáng hơn và dễ chịu hơn. So this brings us to the conclusion of this slide that the right size and appropriate fabric of compression stocking as per the patient is necessary. Và vì thế kết luận của trang này là ta cần sử dụng vớ nén ép kích thước cũng như chất liệu phù hợp cho mỗi bệnh nhân ở mỗi điều kiện khác nhau. Now, selecting the compression bandage. Và đến với việc lựa chọn băng nén ép. Leg measurement is specified by the manufacturers to ensure that the gradient is maintained. Đầu tiên, ta cần đo kích thước cẳng chân theo hướng dẫn của nhà sản xuất để có thể đảm bảo được chênh lệch của áp lực. And I would like to make a very important point here that leg shapes vary from region to region. Và bác sĩ muốn nhấn mạnh là hình dáng của cẳng chân thì khác nhau từ vùng miền này tới vùng miền khác và cũng ở độ cao khác nhau của chân. About 2 years ago, we had a publication come from northern India showed that the shape of the India population in that region was different from what the standard compression stockings are. Và đã có trường hợp bác sĩ có thể thấy là các bệnh nhân đến từ độ thì có chân chuẩn trong nhà sản xuất. Incorrect fit on underlying tissue can be detrimental. Example, worsening of venous insufficiency and new areas of skin necrosis may appear. Và điều này thì quan trọng để cân nhắc bởi vì kích cỡ của băng nén ép không vừa hay là áp lực bị dồn quá nhiều vào một vùng nhỏ
trên da và mô phía dưới thì có tác hại lớn, chẳng hạn như là làm hơn tình trạng gốc, ví dụ như làm giảm luôn máu hoặc tạo da. There is a compression paradox. Points to ponder. Và bởi vậy ta có nghịch lý nén ép, từ đó có một số điểm mà ta cần suy gẫm. Recent evidence demonstrates effects of compression seem to be located in the deep system and less on the superficial veins. Bằng chứng gần đây thì cho thấy là việc nén ép có tác dụng chủ yếu lên mạch sâu hơn là mạch nông. So it is hypothesized that the increase of the intramuscular pressure acting on the muscular veins has a direct effect on the calf pump function and enhances calf pump ejection. Vì thế có giải thích cho rằng áp suất nội ở trong cơ tăng lên và tác động lên tĩnh mạch cơ, và vì thế nó có thể tác động trực tiếp lên chức năng bơm máu của cẳng chân và cải thiện sức tống máu của cẳng chân. And this brings us to a very important point that affects compliance in countries where there are challenges produced by the warm weather. Và từ đó có một lý thuyết cho rằng nén ép sẽ ảnh hưởng đến việc tính thuận của mạch máu, đặc biệt ở các nước mà có khí hậu nóng. This supports the idea that compression should be focused on the calf muscles and that graduated compression along the thigh is not mandatory, and this improves compliance to a very great degree. Và lý thuyết này thì ủng hộ ý rằng nén ép nên được tập trung ở cơ cẳng chân thôi, và nén ép tăng dần theo chiều dài của đùi là không cần thiết, bởi vì nén ép đã cải thiện cách đáng kể độ tính thuận của tĩnh mạch. It also makes sense that higher intramuscular pressures provided by the working pressure of inelastic compression devices work more efficiently on the calf pump. Và điều này thì có lý, bởi vì áp suất ở trong cơ cao do áp lực tạo bởi dụng cụ nén ép không co giãn thì sẽ tác động hiệu quả. So what is the advice to the patients? Và vì thế thì ta cần khuyến cáo bệnh nhân thế nào? Practicing good skin hygiene. Đầu tiên, bệnh nhân cần vệ sinh da tốt. Keeping the skin moisturized so that it doesn't flake or crack easily. Tiếp theo là cần giữ ẩm da, không để cho da bị nứt nẻ dễ dàng. Recommend immediate treatment if skin is broken or leaking. Và cần điều trị ngay nếu da bị nứt hoặc là bị rò rỉ. Inflamed skin treated early can halt progression and worsening of the disease. Và nếu viêm da mà được điều trị sớm thì có thể ngăn chặn được bệnh tiến triển xấu hơn. Leaking skin ulcers can be treated with wet compresses. Và các vết loét da bị rò rỉ thì có thể được chữa bằng nén ép ướt. Training patients on application of the layered compression bandages to protect the skin and maintain blood flow is a very good way of decreasing the burden on the local nursing staff. Và ta có thể giảm được gánh nặng của bệnh tật lên các cán bộ y tế ở cộng đồng nếu ta có chỉ dẫn bệnh nhân cách sử dụng băng nén ép thế nào để có thể bảo vệ da và duy trì dòng chảy máu. My conclusions. Và đến với các kết luận của bác sĩ. All venous ulcers do not require systemic antibiotics. Đầu tiên là không
phải tất cả các vết loét do tĩnh mạch thì đều cần kháng sinh toàn thân. Grade of the venous ulcer, underlying health conditions, and risk factors must be considered for using systemic antibiotics or antibacterial agents. Và cấp độ của vết loét, tình trạng bệnh nền của bệnh nhân và các yếu tố nguy cơ của bệnh nhân đều là các yếu tố cần được cân nhắc khi ta xem xét sử dụng thuốc kháng sinh toàn thân và các tác nhân kháng khuẩn khác. Use of topical antiseptics, dedicated dressings, as well as necrotic tissue debridement may be necessary. Và có thể cần thiết là ta sử dụng các chất kháng khuẩn ở trên da và các băng dán chuyên biệt, và cũng như là sử dụng cách làm sạch tế bào chết. Choice of fabric and fitting size of compression garment is necessary. Và cũng cần thiết là ta lựa chọn vải và kích thước vừa vặn cho bệnh nhân. Climatic conditions must be assessed while considering comfort and compliance by the patient. Hot, humid climates pose discomfort, aids bacterial colonization, and can worsen the disease progression due to poor compliance. Và ta cũng cần cân nhắc các yếu tố về khí hậu để đảm bảo là bệnh nhân tuân thủ với chữa trị và có được sự thoải mái. Thì khí hậu nóng ẩm thường khiến cho việc nén ép khó chịu hơn và khuyến khích sự xâm nhập của phát triển của vi khuẩn và làm xấu đi tiến triển do bệnh nhân không tuân thủ tốt. Careful consideration of all the factors, including patient education, is necessary. Và kết luận là ta cần cân nhắc kỹ lưỡng các yếu tố trên cộng với việc giáo dục tốt cho bệnh nhân. Aids to increasing compliance. Và đây là một số cách ta có thể dùng để bệnh nhân có thể tuân thủ cách điều trị hơn. And this is important in economically and climatically challenged areas of the world. Và những cách này thì có thể ứng dụng tại những nơi có điều kiện khí hậu khắc nghiệt cũng như là có điều kiện kinh tế xã hội không tốt. Use of local emollients, lotions, and powders. Đầu tiên là ta có thể sử dụng các thuốc làm mềm cục bộ và thuốc rửa và các loại bột. One can use compression wraps instead of stockings. Ta cũng có thể sử dụng các băng quấn nén ép thay vì sử dụng vớ. And I have been talking to the industry for quite some time now that separate foot and leg components should become the standard of supplying our patients. Và bác sĩ đã có trao đổi việc là cần thiết cho bệnh nhân. This is my bibliography that we have used in this presentation. Và đây là các nguồn mà bác sĩ đã sử dụng trong bài thuyết trình. Thank you very much. That's the end of my talk for today or this evening. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Đây là kết thúc của bài thuyết trình tối nay của bác sĩ. So, I will be happy to take any questions. Và bác sĩ có thể trả lời các câu hỏi mà mọi người có thể gửi vào trong một chat. Các bác sĩ và các bạn sinh viên cũng có thể unmute, tắt mic của mình để hỏi câu hỏi cho bác sĩ ạ. Janet, there's a question in the chat if you want to take a look. Hello, doctor. There is one Yes. person in our audience that asked if you could clarify more about the techniques
that we use to compress? The best technique to use initially is bandages, compression wrappings. Và câu hỏi có thể là bác sĩ có thể nói rõ hơn về kỹ thuật nén ép không? Thì bác sĩ nói đối với kỹ thuật nén ép mà ta có thể sử dụng tốt nhất vào ban đầu là sử dụng băng dán. 2-layer or 4-layer compression bandages is what we initially start using. Và thường thì ta bắt đầu với 2 hoặc là 4 lớp băng dán nén ép. I hope this answers your question. And the next question is asking how much is the force of compression? That's a very good question. Và câu hỏi là lực nén ép cần sử dụng là bao nhiêu? You should start with the highest compression particularly when you're using your own wrapping. Use the highest compression that the patient can tolerate and make him sit around or walk around for about half an hour to 1 hour. And then if required, you can either loosen it, but use the highest compression that you can. And so that should be about 28 to 30 millimeters at least. Và đối với câu hỏi này thì bác sĩ đã trả lời là ta có thể sử dụng lực nén ép cao nhất mà bệnh nhân có thể chịu được và giúp cho bệnh nhân đứng lên đi lại khoảng 30 phút đến 1 tiếng. Và nếu có vấn đề thì ta có thể nới lỏng từ từ ra. Và lực cao nhất mà ta sử dụng ban đầu này thì khoảng từ 28 tới 30. Thank you. And the next question is, when you consider the condition of infection that worsens because of compression, then how do we modify this, or should we get rid of the compression? The best thing to do at that time is to modify your local antimicrobial. Và đối với and maybe start thinking about using systemic antibiotics. Đối với câu hỏi là khi nghĩ đến tình trạng nhiễm trùng nặng lên do nén ép thì ta điều chỉnh như thế nào hay là ta bỏ nén ép? Thì bác sĩ đã trả lời là đối với trường hợp nhiễm trùng nặng hơn thì điều đầu tiên mà ta cần cân nhắc là thay đổi loại kháng sinh hoặc là tác nhân kháng khuẩn được sử dụng cục bộ, và cũng có thể cân nhắc sử dụng thuốc kháng sinh toàn thân. Send your bacterial study immediately so that by the time the results will come, you know which systemic antibiotic to use. Và ta có thể tìm hiểu về điều này trước, để khi mà có kết quả xét nghiệm thì ta biết được ngay là cần sử dụng loại kháng sinh toàn thân nào. Thank you. Cảm ơn câu hỏi ạ. One of our audience thanked you about the talk and asked if you could show a few pictures of the techniques that you have done on your patients. Yeah, that's something that we have tried to. I mean, that's a good request. The problem is that we have to take separate permissions, and there are privacy issues. But I make a video on that with proper consent, and Medisetter can help me then post that video for the sake of
further knowledge, but I will have to take special permissions from the patient for that. My apologies for about that. Và câu hỏi là về việc bác sĩ có thể cho một vài hình ảnh về kỹ thuật mà bác sĩ đã triển khai trên bệnh nhân. Thì bác sĩ đã trả lời là bác sĩ rất tiếc là hiện tại thì chưa có các hình ảnh này, bởi vì cần sự ưng thuận của bệnh nhân cũng như có những vấn đề về về bệnh nhân. Nên tuy nhiên là hiện tại không có, nhưng bác sĩ có thể tổng hợp thành một video và Medisetter có thể giúp gửi đến khán giả của chúng ta hôm nay. Các bác sĩ, các bạn sinh viên có thể tham gia Facebook group ở một chat để mà truy cập tới như vậy trong tương lai. Part of this question also asked if the compression should be done right at the surface of the trauma or above it. No. The foot and the leg have to be compressed just as you would do for any regular patient. So don't worry about where the ulcer is. Và câu hỏi là việc nén ép thì được thực hiện ngay trên bề mặt tổn thương hay phía trên. Thì bác sĩ đã trả lời là ta không cần lo lắng về điều này, bởi vì việc nén ép cẳng chân và bàn chân thì sẽ tương tự giữa các bệnh nhân khác nhau. Nên ta không cần lo lắng là đặt ở phía trên bề mặt tổn thương hay phía trên. Cover the ulcerated area also. Và ta có thể việc là sử dụng băng để lấp luôn cả bề mặt vết thương bằng việc nén ép. Thank you. There is one question. How long should we maintain the compression in a day? I mean that should we apply that treatment all day long? Yes, the compression should start all day long, and at night while the patient is flat, they can use light compression or just a simple dressing on the ulcer. Và câu hỏi là ta nên sử dụng và nén ép bao lâu, có thể sử dụng cả ngày không? Thì câu trả lời của bác sĩ là có, và ta có thể sử dụng nén ép cả ngày. In cases of 4-layer compression or 2-layer compression, the compression can be left in place till you see strike through. Sorry, could I ask for confirmation? What was your last words? It was disconnected. It's strike through. Strike yes. through. That means that the exudate comes onto the surface of the bandage. So you can keep a bandage till you see the exudate coming to the surface of the bandage, which could be 3 days, 4 days, 5 days. So you can keep them continuously on. Và đối với câu hỏi là vẫn là câu hỏi ta có thể sử dụng nén ép cả ngày được không? Thì bác sĩ đã trả lời là có thể. Và đối với trường hợp sử dụng nén ép 2 hoặc là 3 lớp băng dán thì ta có thể để ngay cả khoảng 3 đến 4 ngày, hoặc là cho tới khi mà ta thấy các dịch ở trong tổn thương bị rò rỉ ra ngoài. Thank you. There is also a question about how could we measure the pressure or the force? Is there any specialized equipment for this? The actual device can measure the pressure on these underneath the stockings, but I think it's like a strip
which can measure the pressure, or there are certain sensors available that you can place underneath the on the skin and wrap around your bandage. Bác sĩ trả lời câu hỏi là kỹ thuật đo lực nén ép như thế nào. Thì theo bác sĩ có các dụng cụ này trên thị trường thì có các dụng cụ khác nhau, như là các loại dụng cụ đo mà ta có thể đặt ở dưới, ở trên da và băng dán trên đó, có thể đo được lực mà ta đang nén ép là bao nhiêu. Thank you. And the next question is, the compression force with elastic tape is not even. Is there any way to fix this? Probably you have to, this is something that one has to learn on their own. So I understand that there is some subjectivity to it, but this comes by experience and by training. Và đối với việc lực nén ép bằng băng chung không dàn đều được thì bác sĩ đã trả lời rằng tuy là đây là một điều khó để làm, nhưng cần có thời gian để luyện tập và phụ thuộc vào trình độ của cán bộ y tế. There are certain elastic compression bandages that have certain ways of showing that the pressure is adequate. There are certain symbols, like there is a square and it has to become a rectangle. So there are certain ways that the companies do this, but it is basically more about training. Và cộng thêm thì một số nhà sản xuất có để một số ký hiệu để ta có thể biết rằng lực ép là đủ chưa và có đều không. Chẳng hạn như là một ký hiệu hình vuông mà khi trở thành hình chữ nhật, tức là lực ép đã đủ. Thank you. And there's another question. In terms of compression technique, should compressive force be reduced from distance to near, or equal for all sections of the leg and as well as the foot? The highest compression should be on the lower leg. So, and then as you go higher and higher, decrease the compression a little bit, but you can still have the same compression all over the leg. Về kỹ thuật nén ép thì lực nén ép có nên giảm dần từ xa đến gần hay bằng nhau cho tất cả các đoạn của bàn và cẳng? Thì bác sĩ đã trả lời rằng có thể giảm dần lực nén từ dưới lên, nhưng cũng có thể không có vấn đề gì nếu ta có sử dụng lực ép bằng nhau cho các đoạn. And another question is, sorry. There was a previous question as to about how would you know about the pressure, and this is where your training and experience and everything comes in. Và cũng như là có câu hỏi trước về làm thế nào để biết được áp lực đã đủ chưa, thì bác sĩ đã trả lời rằng thì cũng tương tự trong trường hợp này, việc biết được áp lực bao nhiêu và đủ chưa là dựa vào trình độ và kinh nghiệm. Thank you. And in compression technique, when using tape, should we use cotton as a cushion between the skin and the tape? Yes, very good idea. Và câu hỏi là trong kỹ thuật nén ép sử dụng băng dính thì có thể nên sử dụng bông cotton để làm một lớp đệm giữa da và băng dính không? Thì bác sĩ trả lời là có, và đây là một ý kiến hay. Thank you. And if the ulcer is due to varicose veins in the ankle, is it effective to use compression? Yes. Và câu trả lời của bác sĩ là đối với leg,
Do tình trạng giãn tĩnh mạch chi dưới ở vùng mắt cá chân thì sử dụng nén ép là có hiệu quả. Essentially, compression should be starting from the proximal part of the foot going all the way up to the knee joint. Và trong các trường hợp thì ta thường nén ép sẽ bắt đầu ở vùng gần nhất của chân và đi lên cho đến đầu gối. Thank you. And is it possible to combine VAC technique with compression? I didn't understand PAC. Is VAC? Oh, vacuum. Okay. Oh, the vac. No, this have to be done separately, because to combine simply vac as well as doing compression, it depends upon the design of the device. So if you can use compression together with the vac, that is fine. Otherwise, you have to keep the leg of the patient elevated with after the application of the vac. Đối với câu hỏi là có thể kết hợp hút liên tục vac với nén ép không, thì bác sĩ là trả lời là có thể, nhưng ta cần giữ cho tư thế chân của bệnh nhân ở phía trên. Thank you. And another question is, what is the indication for compression for these ulcers? Does it depend on the size of the trauma? Any ulcer in superficial venous reflux, or for that matter, any ulcer that one suspects or confirms that it is from venous insufficiency, such an ulcer should be compressed, or such a leg should be compressed. Và câu hỏi là chỉ định liệu pháp áp lực điều trị lết có phụ thuộc vào kích thước tổn thương không? Thì bác sĩ đã trả lời là cho dù trong trường hợp nào mà ta đã có thể chắc chắn là tổn thương là do tĩnh mạch bị trào ngược lại, thì đều có thể sử dụng phương pháp điều trị bằng nén ép. Thank you. And one question also asked, except from the conditions due to veins, can this compression technique also be used in other indications, such as the foot, because of infections due to diabetes? If there is edema, yes, and if the arterial inflow is all right, then one can use compression to decrease edema. Otherwise, this is slightly out of the context, but I will still do my best to give you an answer. Và câu hỏi là ngoài giãn tĩnh mạch nông chi dưới thì kỹ thuật này có thể sử dụng trong các chỉ định khác như là bàn chân bị nhiễm trùng, đái tháo đường không? Thì bác sĩ đã trả lời là có thể. Nếu như là bàn chân bị nhiễm đái tháo đường có bị phù nề và dòng chảy ở động mạch ổn. If the patient has only venous insufficiency, then compression is appropriate. Và nếu như các điều này ổn và bệnh nhân chỉ có dòng chảy tĩnh mạch không tốt thôi, thì ta có thể sử dụng nén ép này. However, if there is arterial insufficiency, then you have to be careful and use compression with less pressure
and you will understand over time. So when you have arterial insufficiency, then use pressure of less than 20 millimeters. Nhưng mà nên cân nhắc nếu bệnh nhân cũng có dòng chảy ở động mạch không đủ, và trong trường hợp dòng chảy ở động mạch không đủ mà vẫn muốn sử dụng nén ép thì nên sử dụng áp lực dưới 20 mm thì ngưng. And the next question is the endovenous ablation therapy in the ulcers due to the vein condition in lower leg. Should it be used at the same time with compression or after the ulcer has already healed? Early use of endoablation techniques have found to shorten the time of ulcer healing. So use endovenous techniques as soon as the infection is under control. Và đối với câu hỏi là điều trị đốt tĩnh mạch trong loét do suy tĩnh mạch chi dưới nên thực hiện cùng lúc với nén ép hay sau khi vết loét đã lành, thì bác sĩ đã trả lời là các nghiên cứu về điều trị đốt tĩnh mạch thì cho thấy là nó làm ngắn thời gian làm lành của vết thương, nên sử dụng ngay sau khi vết loét đã được lành. Thank you. Các bác sĩ cần các bạn sinh viên có câu hỏi khác cho bác sĩ. Hiện tại trên màn hình là bản khảo sát ý kiến về buổi hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Bản khảo sát này sẽ hoàn toàn ẩn danh. Các bác sĩ và các bạn sinh viên vui lòng trả lời câu hỏi trên màn hình theo mức độ hài lòng từ 1 tới 5. 1 là chưa hài lòng và 5 là rất hài lòng. Medisetter mong muốn có thể đem tới trải nghiệm tốt nhất cho khán giả và các buổi khảo sắp tới. Xin mời các bác sĩ và các bạn sinh viên tham gia đánh giá. Thank you, doctor, for sharing with our Vietnamese physicians and medical students very informative session. We very much appreciate your time and effort with us. Xin cảm ơn các bác sĩ và các bạn sinh viên đã có mặt trong buổi thảo hôm nay.